Nếu các bạn sở hữu vài chai whisky trong nhà, có thể các bạn băn khoăn về việc làm thế nào để bảo quản chúng một cách tốt nhất. Nếu vậy, hãy tiếp tục xem video này bởi vì tôi sẽ chỉ ra những sai lầm cơ bản trong việc bảo quản whisky. Sai lầm đầu tiên đó chính là để whisky tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mặt trời. Ánh nắng mặt trời rất tốt cho sức khỏe, chứa rất nhiều vitamin D và đặc biệt rất tốt cho những người vừa bị dính Covid. Tuy nhiên, người chơi whisky thì lại không thích cái điều này bởi vì ánh nắng mặt trời làm thay đổi màu sắc và hương vị của whisky. Vậy nên chúng ta nên để whisky ở một nơi nào đó khô ráo, tránh ánh nắng mặt trời như là hầm rượu hoặc là trong một cái ngăn tủ nào đó. Tuy nhiên, không như những người sưu tầm đồng hồ là có thể đeo lên tay, thì người chơi whisky mà không được bày whisky ra thật là một điều đáng buồn. Vậy nên chúng ta có thể cân nhắc đầu tư những chiếc tủ đựng whisky như thế này với lớp kính được phủ một lớp chống tia UV để ánh nắng mặt trời không xuyên qua được và sẽ không làm mờ label của chúng ta đi qua thời gian. Sai lầm thứ hai trong việc bảo quản whisky đó chính là để whisky ở một nhiệt độ quá nóng. Theo như vật lý cơ bản, chúng ta biết nóng thì nở ra. Vậy khi whisky bị để trong một nhiệt độ quá nóng thì whisky sẽ nở ra trong chai và khi đó sẽ làm hỏng phần seal của chai rượu. Khi mà seal bị hỏng rồi thì kẻ thù lớn nhất của whisky xuất hiện, đó chính là oxy. Cái sự oxy hóa này sẽ làm thay đổi màu sắc và hương vị của whisky. Chưa kể rằng khi một chai rượu bị hỏng seal thì giá trị sưu tầm của nó bị giảm đi rất là nhiều lần. Vậy nên nhiệt độ tiêu chuẩn để bảo quản whisky đó chính là từ 15 cho tới 20 độ. Vì vậy các bạn nên đầu tư một chiếc nhiệt kế để có thể theo dõi và quan sát nhiệt độ của những chai whisky này. Sai lầm thứ ba khi bảo quản whisky đó chính là để whisky nằm. Whisky không phải là rượu vang, không được bảo quản một cách nằm. Whisky sinh ra là để đứng. Vậy nên chúng ta phải luôn nhớ rằng hãy giữ chai whisky của mình theo phương thẳng đứng. Bởi vì sao? Nếu mà để nằm như thế này trong một thời gian quá dài thì cái phần rượu sẽ tiếp xúc quá lâu với phần nắp niê và khi mà đến thời điểm chín mùi chúng ta mở ra uống, nó sẽ bị mục nát và sẽ ảnh hưởng vô cùng lớn tới chất lượng của whisky. Tuy nhiên, ở chiều ngược lại, chúng ta cũng không nên để whisky đứng trong một thời gian như thế này quá lâu. Bởi vì sao? Nó sẽ làm cái phần nắp niê bị khô và cũng sẽ có một tác dụng ngược lại. Một tip nhỏ dành cho những khách hàng của Đăng Tờ Whisky đó chính là cứ vào ngày 30 hàng tháng, bạn hãy đến bên tủ rượu của mình, lôi ra từng chai một và lắc nhẹ chúng như thế này để giữ cho cái phần nắp đạt được một độ ẩm nhất định. Thật là dễ, phải không nào? Vừa rồi là những tips để chúng ta có thể bảo quản một chai whisky mà chưa được mở nắp hay là các bạn có ý định sưu tầm. Vậy còn những chai whisky hàng ngày thì sao? Khi một chai whisky bị mở nắp thì ngay lập tức tại thời điểm đó oxy đã tràn vào. Dù chúng ta có đóng lại kín đến mấy thì cái sự oxy hóa vẫn sẽ xảy ra. Quá trình oxy hóa đó làm giảm đi hương vị cũng như là màu sắc của whisky. Hãy tưởng tượng rằng bạn mua một chai Laphroaig 18 năm rượu khói vô cùng đậm đặc, nhưng nếu các bạn để ra ngoài quá lâu mà không uống hết trong vòng tầm khoảng 2 đến 3 tháng, khi đến tháng thứ 3 mình uống lại thì cái vị khói ban đầu đó sẽ chỉ còn bằng 1/9 và 1/10 mà thôi. Vậy nên cách giải quyết như nào? Chúng ta rất đơn giản, chúng ta có thể thay thế phần nắp niê này bằng một phần nắp nhựa với những cái chi tiết, với những cái màng nhựa để cho thật là kín và không khí không lọt vào. Cách thứ hai là chúng ta có thể chiết những cái chai mà đã uống dở này ra từng chai nhỏ khác và seal thật chặt vào. Một điểm đáng chú ý là cái phần headroom của chai rượu càng nhiều bao nhiêu
thì tốc độ oxy hóa càng nhanh bấy nhiêu. Như chai bên trái này của tôi vừa uống một chút, vẫn còn phần headroom này khá là ít, thế nên là tốc độ oxy hóa sẽ chắc chắn là chậm hơn chai Balvenie 1509 này. Với những chai như thế này, thật ra chúng ta không nên để quá lâu mà nên gọi anh em, bạn bè đến và xử nốt. Bảo quản whisky cũng thật dễ và cũng thật khó. Cũng đúng thôi, bởi vì whisky là một thú chơi và nó đòi hỏi sự quan tâm, chăm sóc của những người chủ sở hữu chúng. Tôi mong rằng các bạn cảm thấy những cái tips tôi vừa đưa ra hữu ích, và nếu được thì hãy cho tôi biết ở dưới phần comment rằng các bạn ở nhà bảo quản whisky như thế nào nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video tiếp theo của Dr. Whisky.